Nay quay cho anh em sản phẩm pin lithium quả nhà Kaku nha. Thông số sản phẩm quả nó là mod là CB230S nha. Dung lượng pin là 25,6V 230A, đầu ra là 24V nha. Rồi dòng khởi động là 1500A, với dòng xả cực đại là 2500 nha. Cái này phạm vi nhiệt độ hoạt động là âm 40 đến 60 độ C nha. Rồi chứ là kích thước trọng lượng là 40 kg nha. Đây đầu dương của pin đầu âm.